Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Trí Tuệ Tài Chính. Hãy nhìn thẳng vào con số này. Nợ công của Hoa Kỳ hiện đã vượt qua ngưỡng 36.000 tỷ đô la và vẫn đang tăng lên theo từng giây. Đây không còn là một vấn đề kinh tế đơn thuần, nó là khủng hoảng niềm tin vào đồng đô la Mỹ, và nó đang buộc thị trường phải tìm kiếm một tài sản đối trọng duy nhất, vàng. Trong những ngày này, các ngân hàng đầu tư hàng đầu thế giới như JP Morgan, Goldman Sachs đang không ngừng nâng dự báo giá vàng sắp phá vỡ cột mốc lịch sử 4.000 đô la Mỹ ounce. Nhưng điều đáng kinh ngạc là Mỹ, quốc gia có kho vàng lớn nhất thế giới, lại đang cần giá vàng tăng để cân bằng cán cân nợ khổng lồ của chính họ. Đây là một nghịch lý tài chính vĩ đại mà rất ít nhà đầu tư cá nhân nhận ra. Trong video chuyên sâu này, chúng ta sẽ đi thẳng vào 5 trụ cột vĩ mô đang đẩy vàng lên 4.000 đô la Mỹ, và quan trọng nhất, tôi sẽ phân tích chuyên sâu về vai trò chiến lược của việc vàng tăng giá đối với nợ công của Mỹ, một phân tích bạn sẽ không tìm thấy trên các phương tiện truyền thông thông thường. Hãy theo dõi đến cuối, vì tôi sẽ giải thích tại sao sự tăng giá này sẽ khiến giá trị kho vàng của các quốc gia G7 tăng gấp đôi, và ý nghĩa của nó với hệ thống tiền tệ toàn cầu. Giá vàng đang tiệm cận 4.000 đô la Mỹ ounce không phải là một sự kiện ngẫu nhiên hay một cú sốc đầu cơ ngắn hạn. Nó là kết quả tất yếu của những thay đổi mang tính cấu trúc trong hệ thống tài chính toàn cầu, được chống đỡ bởi 5 trụ cột vững chắc mà tôi sẽ phân tích ngay sau đây. Trụ cột 1. Nợ công khổng lồ và nhu cầu tăng giá vàng của Mỹ. Đây là trụ cột mang tính chính sách và chiến lược nhất. Vàng, theo truyền thống, là đối trọng của đồng đô la. Khi giá trị USD giảm, giá vàng tăng, và chính phủ Mỹ đang đứng trước một tình huống tiến thoái lưỡng nan. Họ cần một đồng USD yếu hơn để giảm bớt gánh nặng nợ nần, nhưng điều đó lại đồng nghĩa với việc họ cần một tài sản đối trọng, một kim neo, để giữ niềm tin. Hãy nhớ rằng, Hoa Kỳ sở hữu kho vàng lớn nhất thế giới, hơn 8,133 tấn tại Fort Knox. Tại sao điều này lại quan trọng? Trong bối cảnh nợ công vượt quá 36.000 tỷ USD, việc tăng giá trị tài sản dự trữ bằng vàng sẽ giúp 1. Cân bằng bảng cân đối kế toán quốc gia. Mặc dù không trực tiếp giải quyết nợ, nhưng việc có một tài sản dự trữ tăng giá gấp đôi sẽ củng cố niềm tin vào khả năng tài chính của Mỹ, làm dịu đi sự lo lắng của các chủ nợ quốc tế. 2. Hỗ trợ quá trình lạm phát hóa nợ. Fed và chính phủ Mỹ cần một mức lạm phát cao hơn bình thường, mà vàng là công cụ phòng hộ lạm phát hàng đầu, để làm giảm giá trị thực của các khoản nợ được phát hành trước đây. Nói cách khác, họ đang âm thầm đốt cháy giá trị của USD để trả nợ dễ hơn, và vàng là nơi dòng tiền thông minh tìm đến. 3. Duy trì vị thế dẫn đầu. Bằng cách giữ giá vàng ở mức cao, Mỹ ngầm khẳng định vàng vẫn là tài sản dự trữ quan trọng nhất, duy trì lợi thế chiến lược của quốc gia sở hữu kho vàng lớn nhất. Thế nên, chúng ta không chỉ đang chứng kiến một cuộc tăng giá thị trường, mà là một sự điều chỉnh chiến lược được ngầm chấp thuận bởi các cường quốc kinh tế. Đây là động lực vĩ mô mang tính sống còn. Trụ cột 2. Phi đô la hóa và sự thao túng của ngân hàng trung ương. Yếu tố thứ hai là sự xói mòn niềm tin vào USD trên phạm vi toàn cầu, quá trình phi đô la hóa. Như tôi đã phân tích, các ngân hàng trung ương không còn coi USD là tài sản dự trữ không rủi ro tuyệt đối. Các lệnh trừng phạt tài chính và việc đóng băng tài sản đã khiến các quốc gia lớn, đặc biệt là khối BRICS, phải tìm kiếm một nơi trú ẩn không bị kiểm soát bởi bất kỳ chính phủ nào, đó chính là vàng vật chất. Theo WGC, năm vừa qua, các ngân hàng trung ương đã mua dòng hơn 1.000 tấn vàng, một con số chưa từng có trong lịch sử hiện đại. Điều này không phải là đầu cơ, mà là một sự thay đổi cấu trúc của hệ thống tiền tệ toàn cầu. Hành động mua vàng của ngân hàng trung ương có hai tác động lớn. 1. Loại bỏ cung vàng dễ dãi. Vàng mà ngân hàng Trung ương mua được đưa vào kho vĩnh viễn, không quay trở lại thị trường. Điều này làm giảm nguồn cung lưu hành và tạo ra lực đỡ giá vô cùng vững chắc. 2. Tạo ra mức sàn giá mới. Mỗi khi có sự điều chỉnh giá, ngân hàng trung ương lại vào mua, thiết lập một mức sàn giá cao hơn so với chu kỳ trước. Điều này khiến cho ngưỡng 4.000 đô la Mỹ không còn là mức trần, mà có thể chỉ là một trạm dừng chân. 3. Nếu các ngân hàng trung ương tiếp tục duy trì tốc độ mua này trong 2 đến 3 năm tới,
Mục tiêu 5.000 đô la Mỹ ounce sẽ là một khả năng rõ rệt, không phải viễn tưởng. Trụ cột 3. Đình lạm và chính sách tiền tệ của Fed. Chúng ta đang tiến vào giai đoạn đình lạm. Đây là kịch bản tồi tệ nhất cho tăng trưởng kinh tế nhưng lại là kịch bản tốt nhất cho giá vàng. Trong môi trường lạm phát cứng đầu, lạm phát duy trì ở mức cao hơn mục tiêu của Fed, trong khi tăng trưởng kinh tế toàn cầu chậm lại, thậm chí suy thoái. Fed đang đối mặt với một áp lực kép. 1. Cắt giảm lãi suất, phải cắt giảm để tránh suy thoái kinh tế và quản lý chi phí nợ công. 2. Ngăn chặn lạm phát tăng, cắt giảm lãi suất lại kích thích lạm phát. Bất cứ khi nào Fed bắt đầu chu kỳ nới lỏng tiền tệ, lợi suất trái phiếu, chi phí cơ hội của việc giữ vàng sẽ giảm và USD sẽ suy yếu, tạo ra cú hích quyết định đẩy vàng lên các đỉnh cao mới. Các tổ chức như JP Morgan, Goldman Sachs đang dựa vào chính dự báo Fed sẽ cắt giảm lãi suất để nâng mục tiêu giá vàng của họ lên 4.000 đô la Mỹ vào năm 2026. Đây là lúc dòng tiền thông minh chuẩn bị hành động, không phải là lúc chờ đợi. Trụ cột 4. Sức mua khổng lồ từ thị trường châu Á. Trụ cột thứ tư là động lực thị trường thuần túy, nhu cầu bán lẻ và đầu tư của châu Á, đặc biệt là Trung Quốc. Đây là một trụ cột quan trọng nhất về mặt tâm lý và dòng tiền vật chất. Trong lịch sử, vàng luôn là tài sản tiết kiệm và tích lũy hàng đầu của người dân châu Á. Khi thị trường bất động sản, vốn là kênh đầu tư số 1 của người Trung Quốc, rơi vào khủng hoảng sâu sắc, hàng nghìn tỷ đô la tiền nhàn rỗi đang tìm một nơi trú ẩn mới, và nơi đó chính là vàng vật chất. Sự tham gia của thị trường Trung Quốc thông qua các quỹ ETF vàng và mua vàng miếng trực tiếp đã tạo ra một lực cầu khổng lồ không thể thỏa mãn bởi nguồn cung từ các mỏ khai thác. Điều này khiến giá vàng trong nước tại Trung Quốc và Ấn Độ đôi khi cao hơn giá quốc tế. COMEX cho thấy áp lực cầu vật chất là có thật và rất mạnh mẽ. Đây là một động lực tăng giá không thể đảo ngược trong ngắn hạn. Nó đảm bảo rằng, ngay cả khi các quỹ đầu cơ phương Tây chốt lời, thì lực mua vật chất từ châu Á vẫn sẽ đỡ giá và ngăn chặn bất kỳ đợt sụt giảm sâu nào. Trụ cột 5. Hiệu ứng kho vàng quốc gia, giá trị tăng gấp đôi. Trụ cột cuối cùng, mang tính tổng hợp từ các yếu tố trên, là hiệu ứng giá trị kho vàng quốc gia. Hãy quay lại vấn đề nợ và vị thế của các cường quốc. Khi giá vàng tăng lên 4.000 đô la Mỹ ounce, điều gì sẽ xảy ra? Giá trị thị trường của tổng dự trữ vàng toàn cầu của các ngân hàng trung ương sẽ tăng gấp đôi. Ví dụ, kho vàng của Mỹ 8,133 tấn, kho vàng của Đức 3,355 tấn, kho vàng của Ý, Pháp, Nga, Trung Quốc. Sự tăng trưởng giá trị này là vô cùng quan trọng đối với các quốc gia G7 và G20. Nó không chỉ làm đẹp bảng cân đối kế toán mà còn củng cố hệ thống tài chính của họ trong mắt thế giới. Vàng tăng giá là một tín hiệu cho thấy hệ thống tiền tệ không bị sụp đổ, mà chỉ đang tự điều chỉnh về một tiêu chuẩn giá trị mới. Sự tăng giá này không phải là một sự kiện ngẫu nhiên, mà là một sự điều chỉnh giá trị vĩ mô để tương xứng với mức độ lạm phát và nợ công toàn cầu. Hệ thống tài chính đang tự định giá lại vàng như một tài sản neo đậu để đối phó với sự mất kiểm soát của tiền giấy. Nếu vàng không tăng giá, thì rủi ro hệ thống sẽ cao hơn rất nhiều. Vàng sắp chạm 4.000 đô la Mỹ là một tín hiệu sốc, nhưng nó không phải là lúc để hành động thiếu suy nghĩ. Khi vàng đạt các ngưỡng tâm lý như 4.000 đô la Mỹ, chúng ta sẽ thấy một cú tăng tốc cuối cùng, bị chi phối bởi tâm lý FOMO của những nhà đầu tư cá nhân mới tham gia. Đây là giai đoạn rủi ro nhất. Chiến lược sống còn của bạn. 1. Kỷ luật phân bổ. Vàng là bảo hiểm, không phải kênh đầu tư duy nhất. Hãy giữ vàng ở tỷ trọng phòng vệ 10-20% danh mục. 2. Sử dụng trí tuệ. Hãy mua vàng bằng lý trí ở các đợt điều chỉnh giảm và chốt lời từng phần bằng kỷ luật khi nó đạt các đỉnh cao tâm lý, thay vì lao vào mua theo cảm xúc. Kiến thức là vàng. Để vượt qua giai đoạn hỗn loạn này, bạn cần phải hiểu rõ luật chơi vĩ mô, không phải tin vào lời đồn. Nếu bạn muốn tiếp tục nhận được những phân tích chuyên sâu, chuẩn xác và kịp thời nhất, những phân tích giúp bạn nhìn thấy sự thật ẩn sau các con số, hãy thực hiện hành động nhỏ nhưng quan trọng sau đây. Hãy nhấn vào nút đăng ký kênh Trí tuệ Tài chính ngay bây giờ và bật biểu tượng chuông.
Hãy để trí tuệ tài chính là la bàn định hướng cho bạn trên con đường kiến tạo sự thịnh vượng bền vững. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị.